Trung Quốc dùng phà dân sự chở 1.000 binh sĩ và xe thiết giáp tập trận chiếm Đài Loan. Đài Loan diễn tập bảo vệ vùng trời, chống Trung Quốc xâm phạm. Phát hiện xác ô tô dưới sông Ohio, hé lộ vụ mất tích bà mẹ con gốc Việt sau gần 20 năm. Mỹ mắc kẹt trên đường ray, ô tô vỡ nát khi bị tàu hỏa đâm trúng. Pakistan phóng hỏa giết 6 mạng người vì tức giận hôn sự của con gái. Trung Hàn phẫn nộ với động thái mới của tân Thủ tướng Nhật. Tháng 10 tuyết rơi, Bắc Kinh đón mùa đông khắc nghiệt sớm nhất 50 năm. Ấn Độ, lũ lụt và sạt lở ở vùng thảm họa Kerala khiến cho ít nhất 21 người chết. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA mới đây đã triển khai lực lượng quân sự kết hợp dân sự, thực hiện diễn tập nhiệm vụ trên biển, sử dụng phà dân sự với lượng choán nước 45.000 tấn, kích cỡ lớn hơn rất nhiều so với các tàu tương tự được dùng cho tập trận trước đây. Mục tiêu của diễn tập là nâng cao khả năng vận chuyển hiệu quả của PLA ra chiến trường trong tương lai. Hơn 1.000 binh sĩ và các phương tiện đã di chuyển hơn 1.000 km đường biển trên các chiến phà có tên Chấn Hưng Trung Quốc. Cuộc tập trận do lữ đoàn thuộc Tập đoàn Quân số 81 của Lục quân chỉ huy, theo đài nhà nước CCTV đưa tin hôm 15 tháng 10. Hàng loạt phương tiện tấn công như xe tăng chiến đấu chủ lực Type 96, xe chiến đấu bộ binh Type 04, xe Jeep bọc thép Dongfeng Menchi, cùng các phương tiện chở lực lượng hỗ trợ như quân y, sửa chữa, trinh sát, được sắp xếp theo trình tự nhất định trên phà Chấn Hưng Trung Quốc, để chúng có thể xông ra chiến trường ngay lập tức khi đổ bộ. Phà Chấn Hưng Trung Quốc có thể chở tới 1.700 hành khách và 350 phương tiện. Theo chủ sở hữu là tập đoàn Phà Bột Hải cho biết, công ty còn khẳng định đây là phà hành khách dạng ro-ro lớn nhất châu Á. Hồi tháng 8, PLA đã lần đầu tiên sử dụng phà dân sự với lượng choán nước hơn 10.000 để tập trận tấn công chiếm đảo. Hiện tại, PLA đang tăng cường diễn tập sử dụng phà kích thước lớn, có chức năng kết hợp quân sự và dân sự, bởi vì phà quân sự chỉ có số lượng hạn chế, trong khi Trung Quốc lại sở hữu rất nhiều phà chở khách khổng lồ. Thời báo Hoàn Cầu cho rằng, trong giai đoạn căng thẳng leo thang ở eo biển Đài Loan, cuộc diễn tập vận chuyển binh lính và khí tài hùng hậu trên biển của PLA chính là đòn răn đe tới chính quyền lãnh đạo Thái Anh Văn. Hồi tháng 8, theo chuyên gia quân sự Đài Loan cũng nhận xét, ý đồ của PLA rất sâu xa. Họ muốn tận dụng phà dân sự không chỉ vì chúng có sẵn mà còn để tạo ra một vỏ bọc ngụy trang để khiến cho Đài Loan lơ là cảnh giác, tạo điều kiện cho Trung Quốc đánh úp và hủy diệt hệ thống phòng thủ của hòn đảo. Trước sự hung hăng của Trung Quốc, Đài Loan ra sức củng cố khả năng phòng vệ. Bắt đầu từ hôm nay, 18 tháng 10, lực lượng không quân của hòn đảo sẽ tập trận thường niên Triêng Lung ở Gia Đông, huyện Bình Đông. Cuộc tập trận quy mô lớn sẽ kéo dài đến ngày 29 tháng 10. Các máy bay chiến đấu tham gia bao gồm F-16V, Migray 2000 và tiêm kích nội địa IDF. Không quân Đài Loan cho biết sẽ tập trận tấn công không đối đất, không đối biển, không đối không và chiến đấu trên bộ. Hàng năm, các máy bay chiến đấu sẽ tập trung ở căn cứ không quân Gia Thiện, huyện Hoa Liên ngay trước thềm cuộc tập trận. Năm nay, việc tập kết bị hủy bỏ do tình hình dịch Covid-19. Thay vào đó, các đơn vị không quân sẽ bay thẳng tới thao trường. Mục đích chính của cuộc tập trận là kiểm tra khả năng phòng thủ ở khu vực Tây Nam Đài Loan, đặc biệt là ở vùng nhận dạng phòng không ADIZ. Hồi đầu tháng này, Trung Quốc đã điều động khoảng 150 chiến đấu cơ áp sát vùng ADIZ, gây căng thẳng sục sôi ở eo biển và làm dậy sóng chính trường quốc tế. Trước đó, Đài Loan cũng đã diễn tập cất cánh và hạ cánh ngay trên đường cao tốc liên tỉnh số 1 ở huyện Bình Đông, chuẩn bị cho kịch bản Trung Quốc có thể tấn công tàn phá các sân bay. Ô tô được cho là thuộc về một phụ nữ gốc Việt và 2 người con của cô, vừa được trục vớt từ sông Ohio sau gần 20 năm. Theo đài CNN dẫn nguồn cơ quan cảnh sát khu vực Delhi thuộc quận Hamilton cho biết, cảnh sát hôm thứ Sáu viết trên Facebook, Stephanie Văn Nguyễn, 26 tuổi, cùng với 2 con nhỏ là Christina, 4 tuổi và John, 3 tuổi, được báo mất tích vào năm 2002 ở Delhi, là vùng ngoại ô thành phố Cincinnati. Nguyễn được nhìn thấy lần cuối cùng vào ngày 19 tháng 4 năm 2002 trên chiếc ô tô Nissan Pathfinder đời 1997 màu xanh lá cây với biển số của Ohio. Vào ngày 19 tháng 4 năm 2002, theo hồ sơ trình báo mất tích ở văn phòng Tổng chưởng lý ban lưu giữ,
Nguyễn bị cảnh sát cho dừng xe trong thời gian ngắn và sau đó không ai còn nhìn thấy ba mẹ con nữa. Cảnh sát cho biết Nguyễn để lại một số tờ giấy nhắn nói rằng sẽ lái xe xuống sông Ohio. Vụ việc đã được điều tra nhưng sau đó bế tắc và chìm vào quên lãng. Đến năm 2021, cảnh sát ở Delhi lật lại vụ án, tận dụng sự đột phá của công nghệ dò tìm sonar. Họ cũng nhờ cậy sự giúp đỡ của đội lặn chuyên nghiệp thuộc cảnh sát quận Hamilton và Ban Nguồn lực Thiên nhiên Indiana. Sau khoảng 6 tháng tìm kiếm manh mối ở đáy sông Ohio, cảnh sát cuối cùng phát hiện 3 vật thể lạ vào tuần trước. Giới chức quyết định điều tra sâu hơn và đến ngày 13 tháng 10, phát hiện chiếc xe của Vân Nguyễn chìm dưới lòng sông đoạn chảy qua Indiana, cách Delhi khoảng 40 km về phía tây. Xác ô tô nằm ở độ sâu hơn 15 mét dưới mặt nước và cách bờ sông hơn 90 mét. Có lẽ xe bị dòng nước cuốn trôi, nên vào năm 2002, cảnh sát không thể tìm thấy phương tiện đắm. Giới chức đang điều tra xác nhận 3 thành viên gia đình Vân Nguyễn có ở trong ô tô hay không. Cảnh sát trưởng khu vực Delhi, sĩ quan Joe Macaluso, hôm 14 tháng 10 cho biết còn quá sớm để kết luận ba mẹ con gốc Việt tử nạn trong chiếc SUV. Một số khám nghiệm pháp chứng sẽ được tiến hành. Được biết, suốt gần 20 năm nay, Văn phòng Tổng chưởng lý Ohio vẫn để mở hồ sơ tìm người mất tích liên quan đến ba mẹ con Nguyễn. Với những tấm ảnh mô phỏng ngoại hình hai người con ở độ tuổi thiếu niên, sĩ quan Macaluso cho biết, chúng tôi vẫn theo đuổi vụ án suốt nhiều năm. Chúng tôi mở lại vụ án bí ẩn này nhân dịp gần 20 năm. Tôi mong rằng sau ngần ấy thời gian, cảnh sát có thể cho gia đình một câu trả lời để khép lại quá khứ. Một đoàn tàu Amtrak va chạm với xe bán tải chở theo nhiều ô tô ở bang Oklahoma vào hôm thứ Sáu 15 tháng 10, khiến cho nhiều phương tiện văng lên không trung. Chuyến tàu đang di chuyển từ Fort Worth, bang Texas đến thành phố Oklahoma thì bất ngờ xảy ra cú đâm vào khoảng 7 giờ tối theo giờ địa phương, vị trí gần đường giáp ranh hai tiểu bang. Theo video do dân chứng ghi lại, xe bán tải đã mắc kẹt trên đường ray đúng lúc tàu hỏa lao tới. Sau cú đâm, ô tô và những mảnh vỡ bắn tung tóe lên không trung. Cơ quan cứu hỏa địa phương cho biết các phương tiện hư hỏng nặng, cấu trúc bên ngoài và bên trong tàu hỏa cũng chịu thiệt hại. Chuyến tàu chở theo 110 hành khách vào thời điểm tai nạn. Đã có 4 hành khách bị thương nhẹ. Tài xế xe bán tải và chú chó của anh run rẩy và khiếp sợ, nhưng may mắn không bị thương. Giới chức cho biết đang tiếp tục điều tra. Hồi tháng trước, một chuyến tàu Amtrak cũng đã bị trật đường ray ở miền trung Bắc Montana, khiến cho 3 người chết và 7 người khác nhập viện. Một người đàn ông Pakistan bị nghi ngờ phóng hỏa đốt nhà của 2 con gái, khiến cho các con và 4 đứa cháu thiệt mạng thương tâm. Lý do gây án có thể vì một trong 2 người con gái tổ chức đám cưới trái với ý muốn của nghi phạm. Theo cảnh sát cho biết vào hôm qua 17 tháng 10, ngôi nhà bị đốt thuộc sở hữu chung của 2 chị em Bibi và Mai ở một ngôi làng thuộc miền trung Pakistan. Chồng của Mai cũng chết trong ngọn lửa. Trước đó, Bibi yêu thương và kết hôn với Ahmad cách đây khoảng 18 tháng, bất chấp sự phản đối của bố và hiềm khích giữa hai gia đình. Hơn nữa, người đàn ông đã dàn xếp hôn sự cho con gái và cương quyết ép cô làm theo ý mình. Khi vụ cháy xảy ra, Ahmad nói với cảnh sát rằng không ai ở nhà và chỉ còn nhìn thấy cảnh tàn tóc khi từ nơi làm việc trở về vào sáng hôm sau. Ahmad không khỏi đau lòng khi mất đi con trai 4 tháng tuổi, cùng với 3 đứa trẻ của vợ. Mỗi năm, có đến hàng trăm phụ nữ ở Pakistan bị người thân sát hại do kết hôn trái ý muốn của gia đình, theo Ủy ban Nhân quyền quốc gia này ghi nhận. Cảnh sát Hy Lạp vừa bắt giữ 2 nhà hoạt động nhân quyền trong cuộc biểu tình ở Athens hôm Chủ nhật 17 tháng 10 để phản đối Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022. Phong trào biểu tình diễn ra khi ban tổ chức Olympic đang diễn tập rước đuốc ở đỉnh Olympia của Hy Lạp. Người biểu tình tập trung trước pháo đài phòng thủ Acropolis của thủ đô Athens vào sáng sớm hôm qua, vẫy cờ Tây Tạng và biểu ngữ giải phóng Hồng Kông. Những người bị cảnh sát bắt giữ là sinh viên 18 tuổi từ Tây Tạng và một công dân Mỹ 22 tuổi bị trục xuất khỏi Hồng Kông. Hàng chục cảnh sát đã nhanh chóng giải tán cuộc biểu tình. Thủ đô Bắc Kinh là thành phố đầu tiên trên thế giới đăng cai cả Thế vận hội mùa hè và mùa đông. Olympic mùa đông Bắc Kinh sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022, nhưng ngày càng có nhiều lời kêu gọi tẩy chay với lý do phản đối Trung Quốc vi phạm nhân quyền. Các nhóm hoạt động vì quyền con người cũng như nhiều nhà lập pháp Mỹ kêu gọi Ủy ban Olympic quốc tế IOC dừng lại hoặc chuyển Thế vận hội đến địa điểm khác, trừ khi Trung Quốc chấm dứt điều mà Mỹ gọi là diệt chủng người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Giới chức Trung Quốc còn bị cáo buộc cưỡng ép lao động hơn 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ và các sắc tộc Hồi giáo thiểu số khác trong các trại tập trung từ năm 2016. Trung Quốc bác bỏ một cáo buộc nói rằng Tân Cương chỉ có trung tâm dạy nghề với mục đích chống chủ nghĩa cực đoan.
Buổi lễ diễn tập rước đuốc hôm Chủ nhật vừa qua không thành công do trời mưa và có nhiều mây. Ngọn lửa không thể thắp lên khi cho ánh mặt trời chiếu qua tấm gương hình parabol. Vừa nhậm chức không lâu, tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã có hành động khiến cho Hàn Quốc thất vọng và Trung Quốc phẫn nộ. Vừa qua, ông Kishida đã gửi đồ lễ tới ngôi đền chiến tranh Yasukuni, gây tranh cãi nhân dịp lễ hội mùa thu. Ngôi đền thần đạo ở thủ đô Tokyo này bị Trung Quốc và Hàn Quốc xem là biểu tượng của chủ nghĩa quân phiệt Nhật Bản trong quá khứ. Nơi này thờ hơn 2,5 triệu người Nhật thiệt mạng trong Thế chiến thứ hai, bao gồm những nhân vật bị coi là tội phạm chiến tranh. Phản ứng với động thái của tân Thủ tướng Nhật, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc tuyên bố chính phủ nước này lấy làm tiếc về hành động trên của nhà lãnh đạo Nhật Bản. Còn truyền thông Trung Quốc nói tân Thủ tướng Nhật Fumio Kishida đã có bước khởi đầu nhiệm kỳ tồi tệ với việc gửi đồ lễ đến ngôi đền trên. Hãng tin nhà nước Tân Hoa Xã cho biết, Trung Quốc kêu gọi Nhật Bản thẳng thắn đối mặt với lịch sử, tự suy xét sâu sắc, từ bỏ chủ nghĩa quân phiệt và giành được lòng tin từ các nước láng giềng châu Á, cũng như cộng đồng quốc tế thông qua hành động đúng đắn. Thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc sáng Chủ nhật hôm qua ghi nhận nhiệt độ giảm sâu, sớm hơn 20 ngày so với thời gian trung bình hàng năm. Điều này xảy ra vì đợt không khí lạnh đã kéo nhiệt độ liên tục giảm ở miền Đông và miền Trung Trung Quốc suốt nhiều ngày vừa qua, dường như là dấu hiệu báo trước một mùa đông lạnh giá và khắc nghiệt hơn mọi năm. Nhiệt độ ở các tỉnh Hà Bắc, Sơn Đông, Hà Nam, An Huy và Giang Tô giảm hơn 10 độ chỉ trong vòng 24 giờ, khiến cho nhiều cư dân đùa rằng chế độ cấp đông đã được bật. Nhiệt độ giảm sâu nhất ở vùng ngoại ô phía nam Bắc Kinh, ghi nhận đợt lạnh giá sớm nhất kể từ năm 1969. Một cư dân họ Lưu nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng, năm nay mọi người đã mặc áo măng tô vào giữa tháng 10 và sẽ sớm thay bằng áo lông vũ. Chính quyền nhiều thành phố phía Đông Bắc Trung Quốc đã bật chế độ sưởi ấm công cộng sớm hơn mọi năm. Mạc Hạt, miền đất biên giới Đông Bắc Trung Quốc đã kích hoạt hệ thống sưởi ấm kéo dài suốt 8 tháng vào hôm 17 tháng 9, sớm hơn 2 ngày so với năm ngoái, vốn cũng chứng kiến một mùa đông vô cùng lạnh giá. Mặt khác, Bắc Kinh đã đón tuyết đầu mùa ngay giữa kỳ nghỉ lễ quốc gia vào đầu tháng 10. Ở một ngọn núi phía Bắc, thành phố Lạc Dương, tỉnh Hà Nam, thường đón tuyết đầu mùa vào cuối tháng 11 hoặc đầu tháng 12, cũng đã chứng kiến bông tuyết ở núi Bạch Vân sáng thứ Bảy vừa qua. Cơ quan Dự báo Thời tiết Quốc gia đưa ra mức cảnh báo xanh về đợt không khí lạnh. Sau đó, nhiệt độ dự báo sẽ tăng nhẹ nhưng vẫn thấp hơn từ 4 đến 6 độ so với bình quân hàng năm. Một chuyên gia ở Bắc Kinh nhận định, đợt không khí lạnh đến sớm có thể do gió Tây mang theo không khí lạnh và khô từ Siberia tới Trung Quốc. Hiện tượng này xảy ra hàng năm, nhưng hoàn lưu khí quyển có bất thường vào năm nay. Chuyên gia cũng cảnh báo, nhu cầu sưởi ấm và tiêu thụ điện năng của người dân sẽ tăng mạnh trong tiết trời lạnh giá, đặt ra thách thức to lớn cho đất nước, vốn đang trải qua khủng hoảng thiếu điện. Việc chuẩn bị cho hệ thống sưởi mùa đông vẫn buộc giới chức nhiều nơi phải cắt điện luân phiên do hệ thống sưởi lẫn nhiệt điện Trung Quốc đều phụ thuộc vào than đá, mà nguyên liệu này đang tăng giá chóng mặt. Trong khi đó, nhu cầu sưởi ấm bằng điều hòa và các thiết bị điện khác cũng sẽ tăng đột biến vào giữa đợt không khí lạnh và gây ra áp lực nặng nề hơn cho lưới điện quốc gia. Lũ lụt và sạt lở do mưa lớn kéo dài ở bang Kerala, Ấn Độ đã khiến ít nhất 21 người thiệt mạng, theo truyền thông địa phương cho biết vào cuối ngày hôm qua, 17 tháng 10. Lục quân và Hải quân Ấn Độ tiếp tục cứu hộ cứu nạn ở hai quận là bang Kottayam và Idukki. Bang Kerala cũng chính là nơi hứng chịu trận lũ tồi tệ nhất thế kỷ ở Ấn Độ vào năm 2018, khiến ít nhất 400 người chết và khoảng 200.000 người mất nhà cửa. Hàng năm, mùa mưa ở Ấn Độ là nguồn tài nguyên quý giá đối với 2/3 dân số, phụ thuộc vào canh tác mùa vụ ở vùng nông thôn, tức khoảng 700 đến 800 triệu người. Tuy nhiên, những năm gần đây, mưa lớn kinh hoàng liên tục trút xuống, gây lũ lụt, sạt lở và làm bùng phát dịch bệnh liên quan đến ô nhiễm nguồn nước. Vòi rồng nước hiếm gặp vừa xuất hiện ngoài khơi bờ biển Cuba vào hôm thứ Bảy ngày 16 tháng 10. Theo Trung tâm Khí tượng địa phương, vòi rồng nước xuất hiện trong khoảng từ 4 giờ 50 chiều đến 5 giờ chiều. Không có thiệt hại nào được báo cáo. Vòi rồng được ghi nhận là một cơn lốc xoáy xảy ra trên một vùng nước. Nó hình thành khi lốc xoáy di chuyển bên trên hồ nước hay biển cả, trông như một cột nước trắng xóa hình phễu, thường kèm theo sấm sét. Bất chấp vẻ ngoài đáng lo ngại của vòi rồng nước, tác động của nó yếu hơn so với vòi rồng hình thành bởi luồng không khí lớn. Tuy nhiên, vòi rồng nước vẫn có thể gây nguy hiểm cho bất kỳ máy bay hoặc tàu thuyền nào đi qua. Liên quan đến sự cố tràn dầu nghiêm trọng ở vùng biển Nam California của Mỹ, lực lượng cảnh sát đang tiến hành điều tra tàu container MSC Danit vào cuối tuần qua ở cảng Long Beach vì phát hiện ra vị trí thả kéo neo của tàu gần với đường ống dẫn dưới biển, có khả năng là nguyên nhân gây ra sự cố tràn dầu.
Theo thống kê, sự cố đã làm tràn khoảng 477.000 lít dầu vào Thái Bình Dương, giết chết động vật hoang dã và làm ô nhiễm bờ biển và buộc các quan chức phải đóng cửa các bãi biển phía nam Los Angeles. Cảnh sát biển cho biết một cuộc điều tra đã xác minh rằng công ty vận tải biển Địa Trung Hải MSC SA là đơn vị vận hành con tàu và tập đoàn tài chính Dordelas, chủ sở hữu của con tàu, là những bên liên quan đến sự cố tràn dầu. Giả thuyết mà cơ quan cảnh sát đặt ra đó là đường ống đã bị móc và kéo bởi một chiếc neo, làm đoạn ống dài khoảng 1.220 m bị dịch chuyển lệch đi khoảng 30 m so với vị trí ban đầu, phá vỡ lớp vỏ bê tông bên ngoài của đường ống. Ngoài ra, nhiều kịch bản khác nhau có thể đã xảy ra với đường ống. Một trong những chuyến bay di tản đông người nhất đã rời khỏi Kabul vào hôm qua 17 tháng 10, chở theo 353 hành khách. Điểm đến là thủ đô Doha của Qatar, theo một quan chức chính phủ nước này nói với CNN. Đây là chuyến bay di tản thứ 9 khỏi Afghanistan sau khi Mỹ rút quân ngày 31 tháng 8. Trên chuyến bay bao gồm nhiều nhân viên và sinh viên trường đại học Mỹ ở Afghanistan, cũng như công dân các nước Mỹ, Afghanistan, Hà Lan, Đan Mạch, Úc, v.v. Giới chức không tiết lộ có bao nhiêu người Mỹ trên chuyến bay. Sau khi đến Doha, hành khách sẽ được chuyển đến một trung tâm và làm xét nghiệm COVID-19. Họ sẽ lưu lại ở Doha chờ chuyến bay tiếp theo. Giới chức Qatar cho biết nước này sẽ làm việc với các đối tác quốc tế để đảm bảo tự do hàng không từ Afghanistan thông qua các nhà đàm phán giữa nhiều bên. Đoàn làm phim Nga đã đáp xuống trái đất sau khi ghi hình bộ phim đầu tiên trên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Địa điểm hạ cánh của tàu tên lửa Soyuz ở Kazakhstan, nơi này cũng đã biến thành phi trường vào sáng sớm Chủ nhật ngày 17 tháng 10. Bởi vì ngay khi hạ cánh, nhà sản xuất sẽ ghi hình tiếp một cảnh phim ngắn. Sau đó tất cả diễn viên và nhân viên đã được kiểm tra y tế, chính thức khép lại 12 ngày quay phim đặc biệt nhất ngoài không gian. Trước đó, đoàn làm phim Nga gồm nữ diễn viên Yulia, đạo diễn kiêm nhà sản xuất Klim và nhà du hành Oleg đã nói lời tạm biệt với các nhà du hành chuyên nghiệp thuộc nhóm Viễn Chinh 65 ở trạm vũ trụ quốc tế vào hôm 16 tháng 10. Dự án phim vừa đóng máy có tên dự kiến là Thử Thách, kể về một nữ bác sĩ du hành đến trạm vũ trụ để cứu mạng một phi hành gia vì anh lâm bệnh quá nặng không kịp quay về trái đất điều trị. Nếu dự án phim thành công, Nga lại đánh bại Mỹ trong một chương mới của du hành không gian, đó là quay phim thương mại trên trạm vũ trụ quốc tế. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.